Lần hợp tác thứ hai của Đàm Tùng Vận và Hứa Khải là bộ phim đang được khán giả yêu thích. Lần hợp tác thứ hai của Đàm Tùng Vận và Hứa Khải khi sự quen thuộc trở thành lợi thế hiếm hoi trong làng giải trí, nơi các mối quan hệ hợp tác thường đến rồi đi rất nhanh. Lần hợp tác thứ hai luôn mang một ý nghĩa đặc biệt. Nó không còn là sự tò mò ban đầu, cũng không còn là cảm giác thử nghiệm dè dặt. Đó là lựa chọn có chủ ý sau khi cả hai đã hiểu rõ đối phương là người như thế nào, đứng trước ống kính ra sao, và quan trọng nhất, có còn muốn bước tiếp cùng nhau hay không. Với Đàm Tùng Vận và Hứa Khải, lần hợp tác thứ hai ấy đã đến một cách rất tự nhiên, không ồn ào tuyên bố, không chiến dịch truyền thông phô trương, nhưng khi bộ phim chính thức lên sóng, khán giả nhanh chóng nhận ra đây không phải là một cuộc tái hợp ngẫu nhiên, mà là một sự trở lại đã được chờ đợi từ lâu. Khi khán giả không còn xem họ là cặp đôi mới ở lần hợp tác đầu tiên, khán giả nhìn họ bằng ánh mắt tò mò. Liệu họ có hợp vai, liệu phản ứng hóa học có đủ để giữ chân người xem? Nhưng đến lần thứ hai, ánh nhìn ấy đã khác, khán giả không còn hỏi họ có hợp không nữa, mà là lần này họ sẽ thể hiện mối quan hệ ấy sâu đến đâu. Sự thay đổi này rất tinh tế, nó phản ánh một thực tế rằng Đàm Tùng Vận và Hứa Khải đã vượt qua giai đoạn chứng minh bản thân là một cặp diễn viên ăn ý, để bước sang giai đoạn khai thác chiều sâu cảm xúc. Và chính điều đó khiến bộ phim lần này được yêu thích không phải vì mới mẻ, mà vì đủ chín. Sự trưởng thành trong diễn xuất của cả hai ở lần hợp tác thứ hai, cả Đàm Tùng Vận và Hứa Khải đều không còn là những diễn viên chỉ dựa vào ngoại hình hay cảm giác, chemistry, bề nổi. Đàm Tùng Vận mang đến một nhân vật có chiều sâu nội tâm hơn. Ánh mắt của cô không còn chỉ là sự trong trẻo mà có thêm những khoảng lặng, những suy nghĩ không nói ra thành lời. Cô diễn bằng sự tiết chế, bằng những khoảnh khắc rất nhỏ, một cái quay đi chậm rãi, một nụ cười chưa kịp trọn vẹn, một lần im lặng đúng lúc. Hứa Khải, ở lần hợp tác này, cũng cho thấy một sự thay đổi rõ rệt. Nhân vật của anh không cần phải luôn mạnh mẽ hay áp đảo. Thay vào đó là một kiểu trầm ổn nơi cảm xúc được giấu đi nhưng lại hiện rõ qua từng ánh nhìn, từng hành động rất đời thường. Chính sự trưởng thành này khiến khán giả cảm thấy hai nhân vật không chỉ đang yêu trong phim, mà đang sống cùng nhau. Lợi thế của sự quen thuộc khi diễn xuất không còn cần diễn quá nhiều. Một trong những lý do quan trọng khiến bộ phim được yêu thích nằm ở thứ mà không kịch bản nào có thể viết ra, sự thoải mái giữa hai diễn viên. Đàm Tùng Vận và Hứa Khải không cần phải cố tạo ra những khoảnh khắc lãng mạn cầu kỳ. Chỉ một cảnh đứng cạnh nhau, một đoạn đối thoại rất ngắn, khán giả cũng cảm nhận được sự gắn kết. Sự quen thuộc ấy không khiến bộ phim trở nên nhàm chán. Ngược lại, nó giúp mọi thứ trở nên tự nhiên, những cái chạm tay không quá đà, những ánh nhìn không cần nhấn mạnh, tất cả đều giống như những điều đã tồn tại từ trước, chứ không phải được dựng lên cho máy quay. Khán giả yêu bộ phim này, phần lớn vì cảm giác thật mà họ nhận được. Phản ứng của khán giả yêu thích nhưng không ồn ào. Điều thú vị là, sự yêu thích dành cho bộ phim không bùng nổ theo kiểu tranh cãi hay tạo sóng dư luận lớn, thay vào đó, nó lan tỏa chậm, người xem giới thiệu cho nhau, fan cũ quay lại, người từng không để ý đến cặp đôi này, bắt đầu xem thử, rồi xem tiếp. Những bình luận xuất hiện nhiều nhất không phải là lời khen sáo rỗng, mà là những câu rất giản dị, xem mà thấy dễ chịu, cảm giác hai người này hợp thật, không biết vì sao, nhưng xem không muốn tua. Đó chính là thành công thầm lặng nhưng bền vững nhất của một bộ phim. Lần hợp tác thứ hai một bước ngoặt nhẹ nhàng nhưng quan trọng, không phải bộ phim nào được yêu thích cũng trở thành tác phẩm để đời. Nhưng có những bộ phim đóng vai trò như một cột mốc đánh dấu sự thay đổi trong cách khán giả nhìn nhận một cặp diễn viên. Với Đàm Tùng Vận và Hứa Khải, lần hợp tác thứ hai này chính là như vậy. Nó không cố chứng minh rằng họ là cặp đôi đẹp nhất, nó chỉ lặng lẽ cho thấy họ có thể đồng hành với nhau trong diễn xuất một cách rất bền và rất thật. Đoạn kết mở khi khán giả vẫn còn muốn xem họ cùng xuất hiện. Khi bộ phim dần đi đến hồi kết, điều động lại không chỉ là câu chuyện trên màn ảnh mà là một mong muốn rất rõ ràng từ khán giả. Nếu có lần hợp tác thứ ba, mình vẫn muốn xem, không phải vì tò mò, mà vì tin rằng nếu họ còn đứng cạnh nhau trong một dự án nào đó thì ít nhất khán giả sẽ lại được xem một câu chuyện được kể bằng sự chân thành. Và đôi khi, trong thế giới giải trí đầy biến động, chỉ cần như thế thôi, cũng đã là đủ để một bộ phim được yêu thích thật lâu rồi. Nếu trên màn ảnh, mối quan hệ của Đàm Tùng Vận và Hứa Khải được kể bằng kịch bản, thì ở hậu trường, câu chuyện ấy lại được viết bằng những chi tiết rất đời thường, những thứ không nằm trong bất kỳ cảnh quay chính thức nào, nhưng lại khiến fan nhớ rất lâu. Điều đầu tiên khiến fan rung động chính là sự thoải mái tuyệt đối giữa hai người. Không còn khoảng cách của những diễn viên chỉ vừa quen biết, cũng không có sự gượng gạo thường thấy khi máy quay chưa bật. Họ nói chuyện với nhau như những người đã hiểu rõ nhịp điệu của đối phương, biết khi nào nên đùa, khi nào nên im lặng, khi nào chỉ cần một ánh mắt là đủ. Trong những đoạn nghỉ giữa cảnh quay, Đàm Tùng Vận thường là người chủ động phá vỡ sự mệt mỏi bằng những câu nói rất nhẹ, rất đời. Còn Hứa Khải, thay vì phản ứng khoa trương, lại đáp lại bằng sự lắng nghe và những nụ cười nhỏ. Chính sự tương tác này khiến fan cảm nhận được họ không cần cố tỏ ra thân thiết vì họ vốn đã thân.
Có những khoảnh khắc hậu trường không hề lãng mạn theo cách thông thường. Một lần Hứa Khải lặng lẽ chỉnh lại góc đứng cho Đàm Tùng Vận để tránh ánh nắng gắt. Một lần Đàm Tùng Vận nhắc anh uống nước sau khi quay liên tục nhiều cảnh cảm xúc, hay chỉ là ánh mắt nhìn theo khi đối phương bước ra khỏi khung hình. Những chi tiết ấy rất nhỏ, rất dễ bị bỏ qua, nhưng với fan, đó chính là nơi cảm xúc thật nhất lộ diện. Điều khiến hậu trường lần hợp tác thứ hai đặc biệt hơn là không còn cảm giác trình diễn cho người khác xem. Nhiều fan nhận ra rằng, dù có máy quay hậu trường hay không, cách họ cư xử với nhau vẫn không thay đổi, không cố tạo khoảnh khắc viral, không cố làm gì đó để gây chú ý, và chính sự không cố gắng ấy lại trở thành điều khiến người xem rung động nhất. So sánh lần hợp tác đầu và lần thứ hai, điều gì đã thay đổi rõ nhất? Nếu đặt hai lần hợp tác cạnh nhau, sự khác biệt hiện ra rất rõ, nhưng không nằm ở những điều bề nổi như tạo hình hay kịch bản. Thứ thay đổi rõ nhất chính là cách họ hiện diện bên nhau. Ở lần hợp tác đầu tiên, lần đầu đứng chung một khung hình, Đàm Tùng Vận và Hứa Khải mang theo cảm giác của sự khám phá. Ánh mắt họ có sự tò mò, phản ứng có phần nhanh, cảm xúc được đẩy lên rõ ràng để khán giả dễ cảm nhận. Sự ăn ý khi ý giống như một tia lửa mới nhen nhóm sáng, rõ và dễ khiến người xem chú ý. Nhưng đồng thời, nó cũng mang theo một chút cẩn trọng. Mỗi người đều đang vừa diễn, vừa quan sát đối phương, vừa tìm cách điều chỉnh bản thân cho phù hợp. Khán giả yêu lần hợp tác đầu tiên vì sự tươi mới. Ở lần hợp tác thứ hai đến lần này, mọi thứ đã khác, không còn những phản ứng cảm xúc quá nhanh, không còn ánh mắt dò xét. Thay vào đó là sự chậm rãi, trầm ổn và rất nhiều khoảng lặng. Hai người không cần phải đón nhau trong từng câu thoại nữa vì họ đã quen với cách đối phương thở, ngừng lại và tiếp tục. Nếu lần đầu là cảm xúc được đặt lên bề mặt, thì lần thứ hai là cảm xúc được giữ lại bên trong. Khán giả không còn được xem tình cảm, mà được cảm tình cảm. Một điểm thay đổi rõ rệt khác là sự tin tưởng tuyệt đối trong diễn xuất. Đàm Tùng Vận dám để nhân vật của mình yếu đuối hơn, Hứa Khải dám để nhân vật của mình lùi lại, không cần lúc nào cũng là trung tâm. Chính sự nhường nhịn này tạo nên một mối quan hệ rất cân bằng trên màn ảnh. Khán giả yêu lần hợp tác thứ hai vì sự sâu sắc. Khi hai lần hợp tác phản chiếu hai giai đoạn khác nhau của chính họ, điều khiến fan suy nghĩ nhiều nhất là cảm giác rằng hai lần hợp tác ấy không chỉ phản ánh hai câu chuyện khác nhau, mà còn phản chiếu hai giai đoạn trưởng thành khác nhau của chính Đàm Tùng Vận và Hứa Khải. Lần đầu là khi họ gặp nhau đúng lúc cả hai còn đang trên hành trình chứng minh bản thân. Lần thứ hai là khi họ đã hiểu rõ mình là ai, và không còn cần phải thể hiện quá nhiều. Và có lẽ, chính vì vậy mà lần hợp tác thứ hai để lại dư âm dài hơn. Nó không khiến người xem bùng nổ cảm xúc ngay lập tức, nhưng lại khiến họ nhớ rất lâu, nhớ bằng cảm giác, chứ không phải bằng hình ảnh. Vì sao lần hợp tác thứ hai thường là thước đo thật cho chemistry của một cặp diễn viên? Chemistry chưa bao giờ chỉ là ánh mắt đẹp hay những cảnh quay lãng mạn được dàn dựng chỉn chu. Nó là thứ tồn tại ở khoảng cách rất mong manh giữa hai con người, nơi cảm xúc không thể ép buộc, cũng không thể giả vờ quá lâu. Và chính vì thế, lần hợp tác thứ hai luôn là thời điểm mà mọi lớp vỏ bên ngoài bắt đầu rơi xuống. Lần hợp tác đầu, nơi chemistry dễ được ưu ái. Ở lần đầu tiên, mọi thứ đều mới vai diễn, mới bạn diễn, mới cảm giác được khán giả quan sát. Trong bối cảnh ấy, chemistry rất dễ được nâng đỡ bởi nhiều yếu tố. Kịch bản tập trung vào tình cảm, đạo diễn chủ ý đẩy cao cảm xúc, và bản thân diễn viên cũng mang theo sự háo hức, thậm chí là nỗ lực nhiều hơn bình thường để tạo ấn tượng tốt. Khán giả thường rung động nhanh ở lần hợp tác đầu, bởi đó là khoảnh khắc của sự bùng nổ. Nhưng bùng nổ chưa chắc đã bền. Lần hợp tác thứ hai, khi không còn gì để che giấu, đến lần thứ hai, sự mới mẻ không còn nữa. Khán giả đã quen với việc hai người đứng cạnh nhau, truyền thông không còn tò mò như trước, và chính diễn viên cũng không còn áp lực phải chứng minh rằng chúng tôi hợp. Trong bối cảnh ấy, nếu chemistry vẫn tồn tại, thậm chí còn sâu hơn, thì đó không còn là may mắn hay sắp đặt, đó là sự thật. Lần hợp tác thứ hai buộc diễn viên phải đối diện với một câu hỏi rất thẳng thắn: khi không còn sự mới mẻ, chúng ta còn gì để kết nối với nhau? Với Đàm Tùng Vận và Hứa Khải, câu trả lời hiện rõ trong từng chi tiết nhỏ. Ánh mắt không cần kéo dài, khoảng lặng không cần lấp đầy, và những khoảnh khắc đứng cạnh nhau mà không cần thoại vẫn đủ khiến người xem cảm nhận được cảm xúc. Chemistry thật không cần được nhấn mạnh. Một trong những dấu hiệu rõ ràng nhất của chemistry thật là nó không cần được cố tình làm nổi bật. Ở lần hợp tác thứ hai, khán giả nhận ra rằng Đàm Tùng Vận và Hứa Khải không còn tìm cách tạo cảm giác yêu, họ để nhân vật của mình tồn tại rất tự nhiên, thậm chí có những lúc lạnh, lúc xa, lúc im lặng. Nhưng chính trong những khoảnh khắc không hoàn hảo ấy, cảm xúc lại hiện ra rõ nhất. Chemistry thật không nằm ở cảnh cao trào, mà nằm ở cách hai người phản ứng với nhau khi không có gì đặc biệt xảy ra. Lần thứ hai là lúc niềm tin được đặt lên hàng đầu. Diễn xuất cùng một người lần thứ hai đòi hỏi một điều rất quan trọng: niềm tin. Tin rằng đối phương sẽ giữ được nhịp cảm xúc, tin rằng mình có thể lùi lại mà không làm cảnh quay mất đi sức nặng, tin rằng sự im lặng của mình sẽ được người kia hiểu. Chính niềm tin này khiến diễn xuất trở nên mềm hơn, sâu hơn và chân thật hơn. Nó cũng là thứ không thể xây dựng chỉ sau một lần gặp gỡ. Với Đàm Tùng Vận và Hứa Khải,
Lần hợp tác thứ hai cho thấy họ không chỉ diễn cùng nhau mà đang diễn cho nhau một sự khác biệt rất tinh tế nhưng vô cùng quan trọng. Khán giả tinh hơn và cảm xúc cũng thật hơn. Ở lần hợp tác thứ hai, khán giả không còn dễ rung động như trước. Họ xem với tâm thế so sánh, phân tích, thậm chí là nghi ngờ. Và chính trong ánh nhìn khắt khe ấy, chemistry thật mới có cơ hội được chứng minh. Nếu khán giả vẫn cảm thấy tim mình trùng xuống ở những cảnh rất bình thường, vẫn cảm thấy tiếc nuối khi hai nhân vật quay lưng, thì đó là lúc họ hiểu rằng cảm xúc này không đến từ kịch bản, mà đến từ sự kết nối giữa hai diễn viên. Lần hợp tác thứ hai nơi cảm xúc không còn là phép thử, mà là câu trả lời cuối cùng. Điều khiến lần hợp tác thứ hai trở thành thước đo thật là vì nó không hỏi hai người có hợp không, mà hỏi khi đã hiểu nhau, cảm xúc còn ở lại không. Và với Đàm Tùng Vận Hứa Khải, câu trả lời ấy không ồn ào, không phô trương, nhưng đủ sâu để khiến khán giả tin rằng chemistry thật sự không cần chứng minh bằng lần gặp đầu tiên, mà bằng việc nó vẫn tồn tại ở lần gặp thứ hai.